Bạn đã bao giờ cảm thấy rằng mình muốn thêm một chút nữa, chỉ một chút lợi ích, một chút thành công, một chút tiền bạc? Chúng ta thường nghĩ rằng tham lam chỉ là một cảm xúc nhỏ nhặt, nhưng có lẽ bạn đã từng nghe câu này: tham thì thâm. Tham vọng không phải là điều xấu. Chúng ta cần có tham vọng để tiến lên, để đạt được ước mơ. Nhưng tham quá mức là một con dao hai lưỡi. Nó khiến chúng ta quên mất giá trị thực sự, quên đi bản thân và làm tổn thương người khác. Tham lam không chỉ dẫn đến mất mát mà còn đưa chúng ta đến những quyết định sai lầm, những bước đi ngu ngốc. Như câu nói người xưa, tất cả thằng dại cũng bởi tại thằng cu tham. Vậy tại sao chúng ta vẫn bị cuốn vào vòng xoáy của sự tham lam? Đây không chỉ là câu chuyện của tiền bạc mà còn là câu chuyện về chính cuộc sống của chúng ta. Làm sao để hiểu rằng lòng tham có thể hủy hoại những điều quý giá nhất mà chúng ta có? Hãy cùng nhau nhìn sâu hơn vào vấn đề này. Hãy dừng lại một chút và tự hỏi, bạn có đang đánh đổi điều gì chỉ vì lòng tham? Chúng ta thường nghe câu nói tham thì thâm, nhưng bạn đã bao giờ tự hỏi thâm ở đây có nghĩa là gì? Từ thâm trong ngữ cảnh này không chỉ đơn giản là sâu xa mà còn là biểu tượng cho những hậu quả mà lòng tham mang lại: sự tổn thất, sự sụp đổ và mất mát. Khi bạn theo đuổi một thứ gì đó bằng lòng tham, bạn không chỉ mất đi thứ đó mà đôi khi còn đánh đổi cả những điều quý giá khác mà bạn không ngờ tới. Tham lam giống như một cái bẫy, tưởng chừng như giúp bạn có được nhiều hơn, nhưng thực chất nó khiến bạn mất nhiều hơn. Bạn muốn thêm tiền bạc nhưng đánh đổi sức khỏe. Bạn muốn thêm quyền lực nhưng mất đi niềm tin của người khác. Càng tham càng thấy cuộc sống thiếu thốn và trống rỗng. Lòng tham không có giới hạn. Khi đạt được thứ bạn muốn, bạn lại muốn nhiều hơn nữa. Nhưng điều đáng buồn là càng theo đuổi, bạn càng dễ đánh mất sự cân bằng trong cuộc sống, đánh mất giá trị thật sự của mình. Câu nói tham thì thâm là lời nhắc nhở rằng mọi thứ trên đời đều có cái giá của nó. Và nếu bạn không biết dừng lại đúng lúc, cái giá đó có thể rất đắt. Chúng ta có thể thấy lòng tham ở khắp mọi nơi trong cuộc sống. Một doanh nhân thành công nhưng vì lòng tham muốn mở rộng quá nhanh mà phá sản. Một người giàu có nhưng lại mất gia đình, bạn bè vì quá đắm chìm trong việc tích lũy của cải. Những ví dụ này minh chứng cho việc thâm chính là hậu quả của việc chạy theo lòng tham mà không có điểm dừng. Tham lam không chỉ làm hại người khác mà chính nó còn làm hại bạn. Vì vậy, hãy suy ngẫm về câu nói tham thì thâm. Đừng để lòng tham dẫn lối cuộc đời bạn vào con đường không có lối thoát. Thay vì vậy, hãy chọn sự cân bằng và tỉnh táo trong mọi quyết định. Chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào những ví dụ từ cuộc sống hàng ngày. Có lẽ bạn đã gặp một ai đó hoặc chính bản thân mình đã từng rơi vào tình huống này. Bạn đã có đủ nhưng lòng tham lại thôi thúc muốn nhiều hơn. Một người đang sống thoải mái đủ đầy nhưng lòng tham khiến họ muốn có nhiều hơn nữa, nhiều tiền hơn, nhiều quyền lực hơn và nhiều sự chú ý hơn. Lòng tham đôi khi không đến từ sự thiếu thốn mà từ cảm giác không bao giờ thỏa mãn. Một người muốn ngôi nhà lớn hơn, xe cộ đắt tiền hơn, và điều đó đã khiến họ lao vào vòng xoáy nợ nần, làm việc không ngừng nghỉ để chạy theo những điều xa hoa. Họ có thể có thêm tài sản, nhưng đổi lại là sự mệt mỏi căng thẳng, thậm chí mất đi sức khỏe. Trong công việc, lòng tham quyền lực cũng là một ví dụ điển hình. Có người đã giữ một vị trí tốt, nhưng họ không ngừng muốn nhiều hơn để leo cao hơn. Họ sẵn sàng lợi dụng người khác, đạp lên những giá trị đạo đức và sự tín nhiệm. Điều này không chỉ phá hủy mối quan hệ công việc mà còn khiến họ đánh mất lòng tin của người khác, trở thành kẻ cô độc giữa một thế giới đầy tham vọng. Trong thế giới tài chính, lòng tham có thể dẫn đến những quyết định liều lĩnh. Một người ban đầu chỉ muốn kiếm thêm chút tiền, nhưng khi đã nếm trải sự thành công, họ không dừng lại. Họ tiếp tục đầu tư, mạo hiểm với những khoản vay lớn hơn.
họ mong muốn sẽ có được nhiều hơn nữa. Và rồi một cú sụp đổ tài chính không ngờ tới, kéo theo tất cả mọi thứ, từ tài sản đến tương lai. Đôi khi lòng tham không phải vì bản thân mà vì gia đình. Một người cha, người mẹ làm việc không ngừng nghỉ với mong muốn mang lại cho con cái những điều tốt nhất. Nhưng lòng tham khiến họ quên mất rằng điều quý giá nhất chính là thời gian ở bên gia đình. Họ càng cố gắng lại càng xa cách những người thân yêu, và khi nhận ra thì có lẽ đã quá muộn. Tất cả những ví dụ trên đều cho thấy một sự thật đơn giản. Lòng tham không mang lại sự thỏa mãn, nó chỉ khiến chúng ta lạc lối trong những thứ phô phiếm, mất đi những giá trị quý giá mà chúng ta có. Đó có thể là sức khỏe, lòng tin, tình yêu hay những mối quan hệ quan trọng. Vậy nên câu hỏi dành cho bạn là liệu những thứ bạn đang theo đuổi có thật sự đáng để đánh đổi những gì bạn đang có? Hãy suy ngẫm về lòng tham và những gì nó đã và đang lấy đi từ cuộc sống của bạn. Có lẽ đã đến lúc chúng ta cần học cách buông bỏ để tìm lại sự bình an và thỏa mãn thật sự trong cuộc sống. Câu nói tất cả thằng dại cũng bởi tại thằng cu tham là một câu tục ngữ dân gian sâu sắc, phản ánh một sự thật hiển nhiên trong cuộc sống. Nhiều người rơi vào những hành động dại dột chỉ vì không kiềm chế được lòng tham của mình. Hãy thử tưởng tượng một tình huống, một người đang đứng trước một cơ hội lớn. Cơ hội đó có vẻ như sẽ mang lại lợi ích khổng lồ, nhưng cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro. Dù biết rằng nguy cơ thất bại là rất cao, nhưng lòng tham khiến họ bỏ qua mọi sự cảnh báo từ lý trí và người xung quanh. Họ lao vào không suy nghĩ và kết quả cuối cùng là thất bại. Cái tham đó đã đẩy họ vào những quyết định ngu ngốc. Đôi khi vì thiếu kinh nghiệm sống, dễ bị cuốn vào những cam dỗ trước mắt mà không thấy được hậu quả lâu dài. Câu tục ngữ tất cả thằng dại cũng bởi tại thằng cu tham nhấn mạnh rằng lòng tham làm cho con người trở nên mù quáng. Khi không kiểm soát được lòng tham, chúng ta dễ đưa ra những quyết định sai lầm, và những sai lầm đó chính là sự dại dột. Thực tế cho thấy nhiều người chọn con đường phạm pháp vì lòng tham. Họ nghĩ rằng họ có thể lách luật, có thể nhanh chóng kiếm được lợi ích lớn mà không phải làm việc chăm chỉ. Nhưng kết cục cuối cùng là gì? Chỉ những kẻ dại dột vì lòng tham mà bị cám dỗ sẽ phải trả giá cho những hành động thiếu sáng suốt của mình. Câu tục ngữ này khuyên chúng ta nên tỉnh táo trước những cám dỗ của cuộc đời. Sự dại dột thường xuất phát từ lòng tham. Tham muốn có được nhanh chóng, tham lam những thứ không thuộc về mình. Nhưng liệu điều đó có đáng không? Đôi khi cái giá phải trả cho sự dại dột ấy là rất đắt. Không chỉ là vật chất mà còn là danh dự, sự tôn trọng và cả những mối quan hệ quý giá. Câu nói tất cả thằng dại cũng bởi tại thằng cu tham nhắc nhở chúng ta rằng lòng tham là nguồn gốc của nhiều sai lầm và hành động dại dột. Khi ta học cách kiềm chế tham vọng, suy xét kỹ lưỡng trước khi đưa ra quyết định, ta sẽ tránh được những hậu quả không mong muốn. Và đó mới chính là con đường dẫn đến sự khôn ngoan và thành công bền vững. Lòng tham vốn dĩ là một bản năng tự nhiên của con người. Chúng ta ai cũng có những ước mơ, mong muốn có thêm nhiều điều tốt đẹp hơn cho cuộc sống của mình. Tuy nhiên, điểm mấu chốt không phải là từ bỏ những mong muốn đó, mà là kiểm soát chúng. Vậy, làm thế nào để chúng ta có thể giữ được lòng tham trong tầm kiểm soát? Nơi bắt đầu của việc kiểm soát lòng tham chính là sự tự nhận thức. Hãy dành thời gian để tĩnh tâm, nhìn nhận rõ những gì mình thật sự cần và những gì chỉ là những cám dỗ tạm thời. Khi chúng ta biết mình muốn gì trong cuộc sống, lòng tham sẽ dần trở nên rõ ràng hơn và chúng ta có thể kiểm soát nó một cách tỉnh táo. Khi lòng tham xuất hiện, thường là do chúng ta không có mục tiêu rõ ràng hoặc không biết rõ những gì mình thực sự mong muốn đạt được. Hãy viết ra những mục tiêu dài hạn của mình, những giá trị mà bạn coi trọng, không chỉ về tiền bạc mà còn về hạnh phúc,
sức khỏe và các mối quan hệ. Một kế hoạch cụ thể sẽ giúp bạn tập trung vào những gì quan trọng và tránh bị cuốn vào các cám dỗ trước mắt. Chúng ta không sống một mình. Khi cảm thấy lòng tham bắt đầu lấn át, hãy chia sẻ cảm giác của mình với những người thân thiết. Sự hỗ trợ từ gia đình và bạn bè không chỉ giúp bạn kiểm soát lòng tham, mà còn nhắc nhở bạn về giá trị thực sự của cuộc sống. Đó là sự kết nối, sự yêu thương và những điều không thể mua được bằng tiền bạc. Cuối cùng, điều quan trọng nhất để kiểm soát lòng tham là học cách biết đủ. Hãy nhớ rằng chúng ta không thể có tất cả mọi thứ. Khi biết hài lòng với những gì mình đang có và không để những mong muốn vật chất chi phối, bạn sẽ thấy cuộc sống trở nên an yên và ý nghĩa hơn. Kiểm soát lòng tham không phải là việc dễ dàng, nhưng nếu bạn có thể tĩnh tâm, hiểu rõ bản thân, đặt ra những mục tiêu đúng đắn và tìm sự hỗ trợ từ người xung quanh, lòng tham sẽ không còn là một chướng ngại trên con đường của bạn. Bằng cách đó, bạn sẽ sống một cuộc sống an nhiên và trọn vẹn hơn. Cuộc sống là một hành trình dài, và trên hành trình đó, lòng tham có thể xuất hiện ở bất kỳ lúc nào, cám dỗ chúng ta đi theo những lối tắt, những con đường nguy hiểm. Nhưng như chúng ta đã nói, tham thì thâm, lòng tham có thể đưa ta đến sự sụp đổ, để lại hậu quả sâu sắc mà đôi khi không thể quay đầu lại. Vậy nên, ngay từ hôm nay, hãy dừng lại, suy ngẫm về những gì thực sự quan trọng trong cuộc sống của bạn. Đừng để những cám dỗ tạm thời làm mờ đi tầm nhìn và giá trị mà bạn muốn đạt được. Hãy tự hỏi mình điều gì thực sự mang lại hạnh phúc lâu dài. Điều gì khiến bạn cảm thấy an nhiên. Hãy bắt đầu bằng việc xác định những mục tiêu dài hạn, lập kế hoạch cho chúng, học cách biết đủ, học cách nói không với những thứ không thực sự cần thiết. Và quan trọng hơn, hãy chia sẻ để những suy nghĩ của bạn với những người thân yêu. Hãy để họ cùng bạn vượt qua những thử thách, kiểm soát lòng tham và sống đúng với giá trị của mình. Bạn không cần phải đi một mình. Hãy chia sẻ video này với những người mà bạn tin rằng cũng đang đối diện với lòng tham. Hãy cùng nhau xây dựng một cuộc sống trọn vẹn, không bị chi phối bởi những ham muốn vô tận. Và nếu bạn cảm thấy video này mang lại giá trị, đừng ngần ngại bấm like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hãy cùng nhau từng bước xây dựng cuộc sống mà chúng ta thực sự mong muốn. Lòng tham không phải là điều dễ kiểm soát, nhưng nếu bạn biết điểm dừng, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống này vẫn tràn ngập hạnh phúc và ý nghĩa. Hãy sống trọn vẹn với lòng biết đủ và yêu thương.